Đã tỉnh rồi. Nửa đêm qua đã tỉnh lại. Sau khi tỉnh còn lại khiến các bác sĩ trong khoang điều trị giật mình. Xin lỗi. Tôi hơi kích động. Cậu ấy nói sau khi cô giúp cậu ấy ổn định tinh thần, chỉ số cuồng bạo trong cơ thể đã giảm đi rất nhiều. Ngay cả lượng ô nhiễm tồn đọng nhiều năm cũng đã biến mất không ít. Chỉ số cuồng bạo giảm rồi ít. Đội trưởng, Giang Châu Xuyên dẫn một nữ tính đến, nói là người hôm qua đã cùng đội Khâu ra nhiệm vụ. Giang Châu Xuyên đến rồi. Đội trưởng, đây là cô Ninh Nhiên. Hôm nay cô ấy muốn ra khỏi thành. Tôi muốn xin anh cho cô ấy một suất đi cùng đội. Cô thuộc cấp bậc nào? Cấp F. Đội chúng ta là đội cấp A, người có cấp thấp nhất trong đội cũng là cấp B, là nữ tính cấp F. Phạm vi có thể phụ trách thực sự quá hạn chế. Đội trưởng, cô ấy không giống người khác. Không giống ở chỗ nào? Đây là kết quả kiểm tra của Lâm Tố. Chỉ số cuồng bạo của cậu ấy vốn đã ở sát ngưỡng cảnh báo. Khoang điều trị vốn đã chuẩn bị tăng liều thuốc ức chế. Nhưng hồ sơ kiểm tra cho thấy sau khi được cô Ninh Nhiên ổn định chỉ số của cậu ấy lại tự giảm xuống. Có khi nào đội Khâu đã dùng loại thuốc khác không? Thuốc khác là thuốc gì? Cấp bậc đội họ còn thấp hơn chúng ta. Thì lấy đâu ra thuốc tốt? Hơn nữa hôm qua tôi đã hỏi rồi, hôm qua họ còn tiết kiệm cả thuốc ức chế. Chỉ có một đội viên được tiêm thôi. Nhưng cô ấy chỉ là cấp F. Có lẽ ở đây được cung cấp đủ dinh dưỡng nên tôi cảm thấy tinh thần lực của mình đã mạnh lên. Nhưng kết quả kiểm tra hiện tại đúng là cấp F. Vì vậy, tôi không dám đảm bảo có thể điều trị cho chiến lược chủ lực và hiệu quả còn tốt hơn nữ tính cấp F bình thường. Lúc đội nghỉ ngơi, tôi cũng có thể còn về thù lao tôi đúng vậy đội trưởng. Cô Ninh Nhiên là cô ấy đã phát hiện trước. Dị thú biến dị sắp đạt cấp A, có thể trở về với chiến lược. Cô ấy đã góp công rất lớn. Đội trưởng La Tinh cũng có thể cảm nhận dị thú biến dị. Cô có thể phát hiện dị thú biến dị từ trước sao? Tôi phá nhạy cảm với năng lượng ô nhiễm, nếu ở quá xa thì chưa chắc. Nhưng nếu ở gần, tôi có thể thử. Cô muốn bao nhiêu? Thù lao cơ bản khi đi cùng đội. Cộng thêm những cây có thể ăn được do tôi tự phát hiện sẽ thuộc về tôi. Nếu đội muốn mua lại, phải trả cho tôi theo giá thị trường. Cây có thể ăn được, đâu dễ tìm như vậy. Tôi đã theo đội 3 năm rồi, số lần tìm thấy còn đếm trên đầu ngón tay. Được, nhưng tôi có điều kiện. Thứ nhất, sau khi ra khỏi thành, phải tuân theo mệnh lệnh của đội, không được tự ý tách đội. Thứ hai, nếu cô cảm thấy điều trị quá sức, không được nghiến răng cố chịu. Đó là vô trách nhiệm với đội viên và với chính cô. Thứ ba, nếu cô thực sự có thể làm chỉ số cuồng bạo của cấp B giảm xuống, đội phi điều sau này sẽ ưu tiên mời cô đi cùng. Chúng ta có thể thương lượng chuyện sau này để sau hãng nói. Trước hết, cứ xem hiệu quả lần này thế nào đã. Chào mừng cô gia nhập đội phi điều. Đây là liên lạc mã hóa của quân bộ từ Thượng tướng Triệt Thương. Đây là liên lạc mã hóa của quân bộ từ Thượng tướng Triệt Thương. Tự dưng lên cơn gì vậy? Kênh riêng không dùng. Lại cứ dùng kênh mã hóa của quân bộ. Đây là liên lạc mã hóa của quân bộ từ Thượng tướng Triệt Thương. Tự dưng lên cơn gì vậy? Kênh riêng không dùng. Lại cứ dùng kênh mã hóa của quân bộ. Trước đây tôi từng gặp nguy hiểm ở khu vực ngoài Thượng tướng Triệt Thương tiện tay cứu quân bộ bên kia có lưu mã số của tôi. Gần đây vừa hay ở tinh vực gần Thanh Sa nên tiện thể hỏi thăm một câu thôi. Thượng tướng Triệt Thương tiện tay cứu cô một lần ư? Đó là nam tính cấp SS, là giấc mơ của biết bao chiến sĩ nam tính. Đúng vậy, anh ấy tiện tay cứu tôi một lần nên tôi cũng có lẽ chỉ là người dưới quyền anh ấy tiện tay gửi ở đây cũng không có Triệt Thương. Chẳng phải tôi muốn nói trắng thành đen vậy nào cũng được sao? Thượng tướng mắt thật sự rất cao. Đứng đó thôi đã khí thế ngút trời, khiến người ta mềm chân không? Giang Châu Xuyên lấy thuốc phục hồi cơ thể. Câu hỏi cuối cùng, cô Ninh Nhiên, bình thường thượng tướng có cười không? Tôi xem rất nhiều ảnh tư liệu rồi, lúc nào cũng thấy anh ấy nghiêm túc. Thượng tướng Triệt Thương có cười hay không tôi không biết. Nhưng tôi biết nếu cô còn chậm chê không xuất phát, đội trưởng của cô sẽ khiến cô phải khóc. Nếu là quân bộ kiểm tra, vậy chúng tôi không hỏi thêm nữa. Cô Ninh Nhiên, mời cô xác nhận quyền hạn. 10 phút nữa chúng ta xuất phát. Gần đây khu vực quanh tinh cầu số 72 có dị động. Vùng giáp ranh giữa tinh cầu 72 và 75. Bên đó từng có hoạt động quy mô lớn của động hai nhóm không có thể sử dụng quyền điều động hạm hộ vệ cấp SSS vẫn còn hiệu lực. Thượng tướng, chủ nhân cụ đúng là cái gì đợi dám thăng lên cấp S. Việc đầu tiên chính là đã hết những tên trong danh sách này và trong giấc mơ, còn sau đó tìm một nơi không ai biết ra khỏi danh sách.
trồng hoa, trồng tiền thể chọn vài anh chàng chu đáo đẹp trai, sống những ngày tháng tốt đẹp. Cô Ninh Nhiên, đội trưởng nói, có thể cô đi phía trong cùng tôi, đừng rời xa các nữ tính trong đội cô còn có mấy nữ tính nữa. Ngoài cô ra còn 3 người, 2 người cấp C, một nữ tính cấp B tên Tăng. Cô ấy là người điều trị cố định của đội chúng tôi. 2 người cấp C còn lại là Đường Tâm và Quý Thanh Thanh. Tốt, cô không cần quá lo. Cô là Ninh Nhiên phải không? Chào cô, tôi là Đường Tâm. Nãy giờ nghe Giang Châu Xuyên khen cô ấy nói hôm qua cô đã giúp đội khâu cứu hiệu quả còn đặc biệt tốt. Chào cô, tôi là Quý Thanh Thanh. Tôi nói cô nghe, đừng bị vẻ mặt của đội trưởng Yên dọa, anh ấy chỉ trông có vẻ dữ, thực ra rất có trách nhiệm. Nếu không, chúng tôi cũng chẳng theo anh ấy lâu như vậy. Quý Thanh Thanh. Đội trưởng Yên, tôi đang giúp thành viên mới làm quen với đội mà. Ít nhất ở thời điểm hiện tại, đội phi điều hòa thuận hơn tôi tưởng khá nhiều. Đây là lần đầu cô theo một đội cấp A đúng không? Thực ra rất có trách nhiệm, nếu không, chúng tôi cũng chẳng theo anh ấy lâu như vậy. Quý Thanh Thanh. Đội trưởng Yên, tôi đang giúp thành viên mới làm quen với đội mà. Hôm qua tôi đi cùng đội khâu. Vậy hôm nay cô hẳn sẽ nhàn hơn nhiều, dọn dẹp khu vực ngoại vi biến dị cấp B. Còn chưa tới lượt chúng tôi ra tay, chủ yếu quét dọn rìa khu vực sâu. Việc xử lý vật liệu trong đội cũng có người chuyên trách. Quả nhiên hiệu suất rất cao, ngay cả đội cấp A cũng hiệu quả đến vậy. Nếu sau này vào đội cấp S, thậm chí cấp SS, tốc độ thăng cấp của tôi chẳng phải sẽ càng nhanh hơn sao? Đương nhiên rồi, vì vậy phí ra khỏi thành của chúng tôi đắt cũng có lý. Đừng nói chuyện nữa, qua khu vực này sẽ không còn là ngoại vi nữa. Đằng kia dường như có dấu vết ô nhiễm mới để lại. Cấp bậc dị thú đi qua không thấp, nhưng dấu vết còn lại không nhiều. Có lẽ nó không dừng lại, chỉ đi ngang qua thôi. Phía trước bên phải, tránh ra, đừng phá hỏng dấu vết nó để lại. Cô Ninh Nhiên lợi hại thật đấy. Xem ra bạn tôi nói với tôi rằng cô có thể cảm nhận dị thú biến dị từ trước. Cô đúng là có thể dùng làm radar luôn rồi. Không biết khen thì có thể im miệng. Ha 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 ha. Chuẩn bị chiến đấu, đối phương ít nhất cấp A. Đợi trận chiến kết thúc hẳn rồi, chúng ta hãy ra ngoài. Đừng hành động lung tung, biết rồi. Thứ bên trong đó sắp lao ra rồi. Tăng Lan xử lý Trần Nguyệt, Đường Tâm, Quý Thanh Thanh, những người bên phía Giang Châu Xuyên. Ninh Nhiên, cô phụ trách triệu hòa. Tăng Lan là nữ tính cấp B, nhưng kinh nghiệm không quá phong phú khi điều trị cho đội viên cấp A. Phương thức của cô ấy khác tôi. Cô ấy dùng cách mà các nữ tính thường dùng, từng chút một xoa dịu sự tôi mới chỉ đến cấp C, nhưng tốc độ xử lý lại không hề chậm hơn Tăng Lan. Chẳng lẽ là vì phương thức xử lý của tôi vượt qua nhiều cấp bậc hơn? Cậu ấy hình như không bị thương nặng đến vậy. Tôi còn tưởng lúc tỉnh lại mình sẽ ở trong khoang điều trị. Sao vẫn đang ở ngoài thành vậy? Tôi đã bảo rồi mà. Cô Ninh Nhiên thật sự rất lợi hại. Cậu ấy không chỉ không có cảm giác suy yếu sau điều trị, ngược lại còn khiến người ta có cảm giác mạnh hơn. Tinh thần lực của cô hình như rất đặc biệt. Quân đội,
Mau nhìn kìa. Xếp đội nghênh chiến. Giang Châu Xuyên, xem xung quanh còn đội cấp A nào không? Gửi tín hiệu cầu cứu. Nhưng anh sẽ chết đấy. Xếp đội nghênh chiến. Giang Châu Xuyên, xem xung quanh còn đội cấp A nào không? Gửi tín hiệu cầu cứu. Đội trưởng, phía đông nam cách 3 km, có một đội. Họ đã trả lời rồi, nói sẽ lập tức chạy tới đây. Cầm cự đến khi đội thương viêm tới, không được để chúng xông vào vòng bảo vệ của nữ tính. Chị Tang Lan, chị còn chịu được không? Vẫn chưa đến giới hạn. Triệu Hằng, cậu vừa mới ra trận. Giang Châu Xuyên, mau kéo cậu ấy về. Đừng gây thêm rắc rối. Cô Ninh Nhiên vừa kéo cậu từ cửa tử trở về. Cậu còn định lao lên đó chịu chết thêm lần nữa sao? Đâu. Tôi vẫn có thể giúp mà. Đội trưởng Yên, đừng đi sang trái. Nó đang muốn dồn mọi người qua đó. Cô Ninh Nhiên, đừng dừng lại. Thấy gì thì báo vị trí cho đội trưởng. Chân sau của nó hình như bị thương. Ở đoạn thứ 3 phía sau giáp lưng, khẩu súng năng lượng đã tắt. Theo lời cô ấy, đánh vào phía sau bên phải. Lạy Chúa. Chị Tang Lan, chị không thể nhận người thứ 3 nữa. Đây đã là giới hạn rồi. Tôi biết. Vậy thì cầm cự thêm chút nữa, đợi về thành rồi tính. Cô Ninh Nhiên, để tôi thử. Cô muốn điều trị cho người cấp A. Nếu tin tôi thì tránh ra. Tin chứ? Đương nhiên tôi tin. Cô bảo thế nào tôi cũng phối hợp. Khi tinh thần lực đi vào, cố gắng nhẹ nhàng một chút. Nếu không, phản phệ từ tinh thần hải cấp A. Nếu thầy quá sức thì gọi tôi. Tuy tôi không thể tiếp nhận thêm người tiếp theo, nhưng tôi có thể giúp cô thu tinh thần lực về. Cảm ơn. Thượng tướng, ngài không thể tiếp tục nhảy không gian nữa. Tinh thần lực của ngài đã đến sát bờ vực cuồng bạo. Ô nhiễm từ dị thú song sinh vẫn đang ăn mòn tinh thần hải của ngài. Đổi tọa độ đến khu vực không người. Thượng tướng, khu vực không người gần đây sẽ đi qua vùng ngoại vi tinh cầu. Mức độ hư hại của hạm tinh rất cao, không thể đảm bảo. Ngài cần được điều trị, cần nữ tính cấp S can thiệp, không thể tự ném mình vào không gian sâu được. Không thể rơi vào khu dân cư. Một chiến thần đã rơi vào trạng thái tinh thần bạo động. Cũng không được. Nhưng ngài sẽ chết. Xong rồi, thứ đó đang lao về phía tôi. Không sao rồi Thầm Lạc, thật sự không sao rồi. Trước đây cô thật sự là cấp F sao? Theo kết quả kiểm tra thì đúng vậy, chắc chắn là hồi nhỏ cô bị suy dinh dưỡng cũng có thể xảy ra sai sót. Cũng nghĩ vậy. Lần này về, cô nên đi kiểm tra lại sớm. Như vậy sẽ không còn ai coi thường cô nữa. Hiện tại tôi cũng rất cần một thân phận cấp bậc cao hơn. Đội thương viêm đến rồi. Toàn đội phi điều đừng cản trở hướng tiến công của họ. Chờ giáp lưng bị nứt, giao cho tôi. Tôi chỉ cho cô 3 cơ hội. Đừng bắn lệnh. Bớt nói nhảm đi. Sống sót trở về, rồi tôi sẽ tính sổ với cậu.
Đội thương viêm áp chế hỏa lực, đội phi điểu phòng thủ. Giang Châu Xuyên, đặt cậu ấy nằm xuống. Cô vừa mới điều trị xong một người, hay là nghỉ một chút? Không cần, càng nhanh càng tốt. Năng lượng ô nhiễm càng nồng đậm hơn. Tâm trạng tôi lại sáng bừng lên. Đội trưởng, lần này chúng ta thật sự nhặt được bảo vật rồi. Lần này cô đã lập công lớn. Chị Tang Lan, chị nghĩ cô ấy thuộc cấp nào? Tôi thấy cô ấy không hề yếu hơn tôi, thậm chí còn mạnh hơn. Chị Tang Lan, ý chị là nữ tính cấp B, thậm chí cấp A ư? Trời ơi, đúng là ghen tị chết mất. Xác nhận đã chết, xử lý tinh thể, 10 phút nữa thu đội. Hai người này là người của đội các cậu, không tiêm thuốc trì hoãn sao? Cô Tang Lan đã thành ra thế này rồi. Ai điều trị? Đội chúng tôi còn nữ tính điều trị, không cần cô phải bận tâm. Tôi hỏi đội trưởng Yên, không hỏi cô. Cô ấy là thành viên tạm thời của đội chúng tôi. Cô, đội thương viêm, chúng tôi cũng thường xuyên nhận nhiệm vụ cấp. Nếu sau này cô đồng ý đi cùng đội, giá cả do cô quyết định. Này, cô đào người ngay trước mặt đội trưởng chúng tôi đấy à? Sau này hãy nói, về thành trước đã. Không xử lý xác nữa sao? Mọi tinh thể ra rồi đi. Toàn đội giảm tốc, rút lui. Phát hiện gì rồi? Phát hiện gì thế? Đây là dị thú biến dị cấp nào? Tất cả lùi lại, tôi chặn nó. Xong rồi, thứ này đang lao về phía tôi. Đây là dị thú biến dị cấp nào? Tất cả lùi lại, tôi chặn nó. Lùi lại. Đội trưởng, nó hình như đang nhìn cô Ninh Nhiên. Kệ nó nhìn ai, phong tỏa đường đi trước, tuyệt đối không được để nữ tính dây vào móng vuốt của nó. Triệt thương tên kia đúng là đồ quạ mồm. Bảo tôi tránh xa, tôi cũng muốn tránh chứ. Nhưng phiền phức tự tìm tới cửa thì biết làm sao. Mau đi, đừng ngẩn ra nữa. Chặn nó lại. Yểm hộ cho các nữ tính rút lui. Chạy được ai hay người đó. Đội trưởng, anh cũng giúp đi. Đây căn bản không phải dị thú biến dị cấp S. Quái vật này mạnh hơn con vừa rồi quá nhiều. Dù cao hơn nữa cũng phải cầm chân. Nếu không, ở đây không ai chạy thoát được. Chạy đi, tản ra mà chạy được ai hay người đó. Đùa à? Với cái thân hình nhỏ bé này của tôi còn không đủ nhét kẽ răng cho nó. Cô Ninh Nhiên. Ninh Nhiên. Đội trưởng Yên, họ không cứu được tôi rồi, giờ chỉ có thể tự cứu mình.
Năng lượng ô nhiễm trên người con hổ trắng này quá dày đặc, gần như phủ khắp toàn bộ cơ thể nó. Nếu nó thật sự là dị thú biến dị, năng lượng ô nhiễm lẽ ra phải là chất dinh dưỡng Sao của lại nó. có thể làm tổn thương chính nó? Hơn nữa, từ đầu đến cuối nó chưa từng ra tay giết chúng tôi. Phương chưa hoàn toàn mất lý trí, thì tình hình vẫn còn khả năng cứu vãn. Ngươi nghe hiểu ta nói gì không? Lý trí mách bảo tôi rằng thứ này cực kỳ nguy Chạm vào hiểm, một cái là tan xương nát thịt. nhưng con cự thú không biết từ đâu tới này. Đúng là một mỏ năng lượng ô nhiễm biết đi. Nếu có thể hấp thụ một chút năng lượng ô nhiễm từ nó, dù chỉ 1%, thì cũng là một khoản tài sản khổng lồ.